Chí tâm đảnh lễ Nam mô A Di Đà Phật. Chí tâm đảnh lễ Nam mô A Di Đà Phật. Chí tâm đảnh lễ Nam mô A Di Đà Phật. Sa thân Di Đà như núi vàng tướng áo quang minh chiếu mười phương, chỉ có niệm Phật ánh sáng nhiễm nên duyên bản nguyện mạnh vô cùng. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Tây phương cực là thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Tây phương cực là thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Tây phương cực là thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Ngưỡng nguyện đứng Phật A Di Đà gia hộ cho tất cả các giới chúng sanh đều phát tâm niệm danh hiệu Nam mô A Di Đà Phật, đồng được vãng sanh Tây phương cực là quốc. Chúng con niệm hồng danh của Ngài với tâm lòng biết ơn vô hạn. Nhờ Ngài gia hộ mà chúng con được biết về Pháp, nguyện niệm Phật nương vào bản nguyện của Ngài. Niệm Phật chắc chắn được vãng sanh. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính mời thầy xuống an toàn.
Nam
Chí tâm đảnh lễ Nam Mô A Di Đà Phật. Chí tâm đảnh lễ Nam Mô A Di Đà Phật. Chí tâm